Mày. Ôi anh ơi. Hả? Em vừa thấy có con chuột. Chuột đấy. Em bắt được rồi nhưng nó cắn tay hay là em lại đuổi nó ra kia? Vừa ở chỗ kia anh đuổi đây. Ở đâu? Ở bên đằng chỗ kia kìa. Ôi nó sổng mất rồi sao em tìm không thấy ở đằng kia kìa? Nó ra đây ăn thóc ấy. Lấy không được gì. Ôi giời. Có cái liềm anh đâu. Ôi em để ngoài kia rồi. Thế à, nó ấy lên nó đít rồi mà cắn vào tay. Dưới kia nó bị vùi lấp ở dưới kia rồi sao ấy? Thế á? Gạt ra đấy tí có khi thấy đấy. Gạt xem có thấy không? Ôi, nó cắn một cái vào chân em này. Thế á? May em còn có cái bụng này đấy. Ôi, mồm hết rồi. Ôi một mầm hết rồi anh ạ. Thôi cứ lấy về được hạt nào lấy ra tí thôi. Ôi, mồm. Nó mưa trắng ấy. hết này. Nó mưa nó xuống đây còn hết này. Này nó nằm xuống này sao chả có chuột, nó ở đây nó nằm xuống nó ăn thóc. Nó lên đây nó ăn này. Không to mấy đâu, bé bé thôi nhưng mà chạy nhanh lắm. Chứ con anh đuổi bé thôi mà. Dạ. Đuổi rồi không bắt được. Nó chạy nhanh lắm. Cái bị cắn đau đấy. Nó mà bị cắn này. Này không cắt nhanh là nó ăn hết. Vừa một mầm này còn vừa bị chuột ăn nữa. Mồm trắng tinh này. Mầm hết rồi. Này Cắt về không lấy được bông hạt nào không thì mình phí đó. Nước cũng đi trôi qua đây ấy. Nó chả đổ. Mấy hôm nay mưa nó là một mầm hết rồi nhanh lắm. Không cắt kịp. Ôi có những chỗ này mồm xanh này này. Làm nào được, nó đã bị vùi xuống đây, nó lại còn mưa cắt không kịp đấy. Đây còn ăn được không? Đây thì còn thành gạo nữa. Cái này được hạt nào ấy không nhỉ? Để chăn nuôi vậy. Cái này nhiều quá. Vâng. Không hết rồi. Ui đi. Nè. Nó đang ăn thóc đi này.
Ui. Ui. Anh cẩn thận đấy, nó cắn đấy. Đâu? Đâu? Đây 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 đây. Này. Ui. Ô, cái này mà nó ăn khóc à? Anh cẩn thận đi nhá. Nó quay lên nó cắn đấy. Ui. Ê, dám ăn thóc ở đây. Đấy. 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 Cho nó ăn. Ăn đâu? Đấy, nó đang tìm đấy, ăn đấy. Đấy đấy. Ui. Ui. Chèo đây. Đấy, đấy, Nó đấy, đi đấy. tìm bông thóc ăn đấy. Nó giấu đấy, lấy là giấu đấy. À, Đi ăn trộm thóc của nó tao. ăn trộm. Wow. Mày hay bắt đi bắt nhốt vào nhá. Thế cái gì buộc được lấy cái lúa này buộc có chắc không? Hay để lấy cái dây nhỉ? Cái dạ cô rồi này. Nước đây này. Buộc được không? Bộ đuôi đó. Cái tí nữa bộ vào cho vào cái gùi này. Đây đây. Ui, nó cắn đấy, đây. Đây. Rồi, đấy bộ vào người nó đi. Thành nhá. Ui, giật cả mình. Rồi, thế được rồi. Để bộ vào cái gùi. Ui, Rồi. Dám cắn. ăn thóc của mình rồi. Đây nha. Anh bộ cẩn thận tí nó cắn nó chạy đấy. Đây Cắn đứt cái dây ấy. kéo sát vào không cắn được đâu. Đấy nhá. Để đi xem em ạ, nó ở dưới gốc này này. Những cái chỗ như này này. Đây rúc ở đây nó cắn này. Đã bị mọc mầm rồi còn bị chuột ăn nữa.
rạc hết này. Rạc quá rồi nè, nó bữa có đu đu. bùn đất này. Ừ, nhưng mà bông vẫn đẹp, vẫn còn mọc mầm rồi. Này phải xử hẳn. Chứ phải mang suối rửa đi. Ui, có cái ổ. Không. Đó. Cẩn thận đi, cẩn thận đi. Ê, cẩn thận nó cắn đi. Ui. Này, ôi nhưng mà con này Ôi sao lại bị cúm vào chân này. bị hóng vào chân à? Đây này. Ôi. Đấy. Ô, nó làm tổ đây này. Thế phải làm nó. À nó làm ổ để nó ăn thóc rồi. Cái mới làm thôi, từ hôm lũ xong đi làm đấy. Ý, cháu nó cọc ấy nó quay lên nó cắn đi. Cái này có đấy, ở chỗ này khu này ruộng này có nhiều đấy. Chân. Thế là bị người ta đánh cạp đấy. Bẫy, bẫy. Nó làm ổ đây để nó ăn thóc ấy. Ui, em ơi, đây có một con nữa này. Ui, nó chui đây không? Ôi đây có cái hang này. Ôi, nó có thông không? Không biết. Để cất con này đó. Ôi, có cái hang. Đâu? Xem. Ui, hang sâu lắm luôn. Sâu lắm. Ui, cháu nó cắn đấy. Ui, sâu luôn. Không khói á? Không khói. Dao, nó dao. Có. Đánh đi. Anh kiếm mấy cái khô khô á. Rồi, nó ra chưa? Chưa anh ạ. À, Đốt xem nó có cháy không? Ẩm lên nước có cháy không? Tí nữa chín ở trong không? từ giờ nó ra. Không nghĩ là nó làm ủ nó đẻ nhiều là ăn hết lúa đấy. Ừ. Đây là con đào hỏng hết bờ ruộng này. Đấy. Có cháy không? Có cháy không? Cho nó cháy cháy không còn quạt khói vào. Cái mũ ấy quạ. Cho nó vào. Vai Có con. dao. Ôi nhưng mà đốt này nó có đường ra không anh? Chắc nó phải có đường khác ra. Đốt tầm cao cao thì đi cho cái lỗ này nó chui ra đây này. Nó ngạt khí nó phải chui ra. Em đi lấy cái mũ đi. Vâng. Để quạt.
đấy để em lấy cái này. Đấy khói tí nó ra đấy. Xem có khói có lên trên này có ở đâu ra. Có thấy khói không? Đây đấy à? Đây đây. Đây. Này. Rồi. Ui cái lỗ đây. Ôi cái lỗ đây rồi. Có lỗ không? Có. Đây. Ấy. Ui. Rồi qua đi. Ui cái khói lên chỗ kia kìa. Ui. Ôi, khói bắn nó chạy ra. Ui, để trong còn con nào không? Ê, qua đi. Đây này đi, đi rồi chui. Để ra. Nó còn con nào không? Qua tiếp đi. Để anh cho mùi nhá. Anh cho đi để em quả xem con nào không. Ôi con này bị anh buộc nó tuột ra rồi. Tuột ra. Nó rơi xuống dưới đáy rồi. Nhưng chắc không ra ở đâu. Cho. Qua đi. Cho cái củi vào cho nó có khói. Nó sợ khói. Nó phải khói thế thì mới chỗ nó mới ra được. Ui, kìa. Nhưng có nó ra theo đây đấy. Ui, có con nào nữa. Qua đi á. Ui, khói nó lên chỗ đấy. Anh để ý nhá xem có. Cẩn thận. Đây rồi. Nó làm có nó không chạy được. Đúng đó là cái hố này này. Đây này. Qua đi. Anh ở đây xem có. Không sao. Anh khói đi. Ui, khói nó lên ra nữa. Khói không? Qua đi. Cất vào kia. Thủng cái này. Có sao luôn nhỉ? Đi cho anh coi xem. Anh đi xem quanh bờ này không có hố đâu. Hình như không có rồi sao? Hố này không có rồi. Anh cứ tìm đi xem có không? Để em đi cắt lúa tiếp. Có thì lại hun nhá. Hun để cho nó ra hết không phá hỏng hết đấy. Để em đi cắt tiếp. Có hố không anh? Không, chưa thấy.
Không có. Không có hang này. Không có đâu. Chắc có mỗi hang này thôi. Mầm dài. Đi gạt chỗ kia kìa. Nó trồng lên kìa. Nó trồng lên thôi. Cái này hôm nào nắng lên á. Cái này trên cao nó không bị hỏng. Tính rồi. Đâu? Là sẽ trắng hết này. Rồi, ngon hết rồi. Trắng hết rồi. Đây. Mốc cái này anh này. Đấy, mốc xanh cái này. Nhặt thế này khác gì nhặt đôi nương đâu. Dùng đi ngắt từng bông này nhở. Ừ. Cái bông cũng to ấy chứ. Chỗ này rìa này bông to thật đấy. Chỗ nó bị đen hỏng hết chứ. Đổ hết rồi gì. Cái này phải phơi. Đập ra biết có thành hả? Gạo không. Em chỉ sợ nó bị nát thôi ấy. Đen đấy. Ngâm này. Thế thật có ăn được không? Nuôi đâu nữa. Lúc đứng lúc ngồi. Chưa cho mà đói nhỉ. Đói rồi á? Khả năng khai trưa đấy. Vừa đói vừa đâu luôn. Tôi thích nghỉ đi. Một tiếng nữa sau ra gặp tiếp. Bông điểm ghê, mỗi tội hỏng thì chật. Đây này. To ấy chứ kìa. Nặng chịu ấy. Nó không bị đổ là được, nó lại được mùa đấy. Sao mà bị gùi chứ nhỉ? Ừ. Cái này để tí để riêng anh ạ. Cái này nó bị còn thế là tải ra đây này. Đó. Cho nó không mới mang về. À. Chiều mình dậy ra gặp tiếp. À, phơi đây á. À, thế này. Ui dồi. Đấy, ăn mấy đây. Đấy đi. Bây giờ đây.
ôm thế vào. Gió này cho nó ráo hết nước đi đã. Ướt ướt này. Ui rồi, lâu thế. Nó phải lâu lắm. Ui. Đi. Đi về đi. Cầm mũi lên đấy. Ô. Ô. Ôi. Ôi, bị đổ à? Sẽ đổ lúc nào ấy? Ô. Rồi ra thì đã phá bờ hơn cái điều nữa rồi. Ai bảo anh không ấy chắc có vào. Để trong vui mà. Nó làm đổ rồi. Đi, cái bên chiều mình gặt. Các bạn thấy đấy, vẫn là quanh khu ruộng này thôi. Để chiều lại cho nó thấy không? Thế mà lại đổ mất. Đi mũi đi. Kìa. Thế lại đổ nhỉ? Không được, thế là chắc nó trèo lên. Mấy con nó trèo lên nó đổ. Khả năng mấy con treo lên nó đổ ấy.